Lê Tướng xin trân trọng kính chào gia đình, kính chào quý bà con, cô bác và các anh chị. Phải nói là hôm nay anh em nghệ sĩ đồng nghiệp với anh Trường Giang rất là đau buồn khi hay ba của anh đã về nơi chín suối. Lê Tứ và anh Trường Giang thì hai anh em đã gắn bó 20 mấy năm trời rồi, như là anh em ruột thịt gì đó. Rất là nhiều lần Lê Tứ và anh Trường Giang đờn ca cho ba nghe, nhưng mà hôm nay thì ba không còn nữa. Thì đây là hôm nay là cái đêm chót, tất cả anh em về đây để chia buồn với gia đình, cũng như là gửi gắm lời ca tiếng hát của mình để gửi đến hương hồn của ba anh Giang về nơi an nghỉ cuối cùng. Trước hết Lê Tứ xin kính chúc gia đình cũng như bà con cô bác mình ở đây luôn được dồi dào sức khỏe và được bình an trong cuộc sống. Thôi thì có lẽ anh Trường Giang hôm nay cũng buồn lắm, không có nỗi buồn nào mà để mà chia sẻ được với anh trong lúc này. Nhưng mà Lê Tứ nghĩ thì sinh lão bệnh tử mà ba mẹ tới tuổi già thì chúng ta phải đón nhận điều đó. Cho nên để thôi thì đêm nay đêm cuối, anh em chúng con sẽ gửi đến hương hồn của ba Lê Tứ ca, và đặc biệt là anh Trường Giang đàn cho ba nghe lần sau cuối. Bây giờ Lê Tứ xin gửi đến tất cả quý vị một bài dòng cổ rất nổi tiếng của cô Sơn Dạ Diễn Châu, được mang tên Tần Quỳnh Khóc Bàn. Nghe hung tinh nhị ca đà thỏ hồn, hồng đào sơn em quay ngựa trở về đây. Kìa giữa pháp trường các mũi mịt mù lại, quận đao phủ sắp ra tay hành quy. Đừng giết quan một trang hào kiệt, nghe lời anh đình thủ ba là thần. Thôi rồi một lời gương thiên đã giúp đỡ bạn anh hùng, đơn vị cây còn đâu một thời ngang dòng với giấy dùng cho rõ mặt. Nhớ năm xưa thầy cậu dị ngã em nâng, dù tự sanh quyết vẹn nghĩa kiếm bằng. Thế mà hôm nay ngu hiền đôi phen, giữa pháp trường đành chia tay dịch kiếm. Mm-hmm.
mang chi cả mong đạp thành phá. Nhưng trời không cửa lòng người dung si, nên giữa trần tiên em thấy chiều xa lớn. Ai cũng bày ra chi cuộc tâm tư đau thương, lệ nữa tiếng rượu đầu còn trôi làng xa chi đều môi đàn lặng tâm ơn nhị ca đã bao bọc mấy năm trường công hoàng dương cho bao đàn hùng. Chớ đồng tâm em đẻ gái cho đành, nhớ năm xưa nơi tam hiền quang cắt máu thầy cất nghĩa đầy huynh. Thế rồi chỉ ca ra đi theo thập bát phản dương, không cùng chi hướng nên ai lo thờ chúa. Người sao được tròn trung tròn yêu, còn kẻ phải cam lạnh nát đều đầu. Đồ dưỡng anh không được đắc kỷ